Xin chào cả nhà nha. Chào. Bữa nay hai anh em mình có cái món mới. Gà chân đuôi gà. Ôi cái đùi nè anh. Đùi nào nấy chào bá lửa luôn ha. Trời ơi gì đâu, cái này một ký mà 6 cái chân 1 ký, 6 Đùi. cái đùi. Ăn chân biết ghiền rồi. Đùi gà nè. Bây giờ để này để em xăm ra ha, xăm cho nó lát mình ướp vô cho nó thấm á. Hôm nay anh em mình sẽ làm đùi gà AGK Gì? K. Rồi mình sẽ dùng nó là bột chiên giòn, bột chiên xù, sữa, rồi 2 quả trứng gà. Ở đây là đàn ông không nào phải xài cặp thôi, không có xài lẻ được. Bây giờ em mình ở bên đó là nó xăm để cho mình ướp, mình thấm gia vị vô. Rồi bên đây mình sẽ đổ bột ra. Đây là bột chiên xù nha. Mình sẽ đổ bột chiên xù ra. Ai làm cái này vậy? Rồi sao? Để cho mượn cái dao đi. Nè. Đây. Bột chiên xù. Đây là bột chiên giòn. Mình sẽ hết chỗ đựng rồi. Phải cởi áo ra đựng đi. Bây giờ trong khi mình chờ đợi em mình xăm á, mình sẽ qua mình nhóm lửa, bắt bếp trước. Đó, xong vậy lát cái ướp cho nó đều. Còn mấy cái nữa mới xong. 5 cái nữa à? Hả? Ngồi chơi đi. Đi bắt dế à? Ở đây cào nhiều nè. Bữa nào mình làm cái món cào đi. Cào hả? Cào mình làm món gì? Cào chiên bột. Sẵn có bột nè. Rồi mình cũng xăm xong rồi cả nhà. Nó xăm tùm lum luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chế sữa vô. Đây là sữa không đường nha. Mình chế vô để cho nó thấm. Nó thấm, nó mềm thơm con gà. Bây giờ mình sẽ chế vô đây. Ngâm có khoảng chừng 15 tới 20 phút. Sữa hồi nãy mình chế thêm á. Bây giờ mình sẽ cho trứng gà vô. Chơi 2 quả. Xong rồi bắt đầu mình đây là bột chiên giòn. Cho vô đó. Bắt đầu đánh lên. Đánh cho trứng gà nó tan ra đều hết luôn. Rồi, gà mình cũng ướp cũng để lâu rồi đó. Ướp với sữa, ngâm với sữa. Bây giờ mình sẽ cho một tí gia vị vô. Mình sẽ cho một ít muối. Một ít hạt nêm. Xong rồi bắt đầu tiêu. Mình sẽ cho tiêu. Mình ăn cay mà. Nếu bạn nào không ăn cay thì bỏ ít thôi. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên.
Trộn đều lên rồi bắt đầu mình để cho nó thấm có khoảng chừng hơn 1 tiếng đồng hồ ha. Rồi bắt đầu mình sẽ đem lăn bột chiên thôi. Ướp để như vậy nè, để khoảng hơn 1 tiếng. Nếu mà có thời gian để 2 tiếng cũng được. Càng lâu á, thấm vô thì nó càng mềm cái đùi gà, mình sẽ ăn càng ngon. Rồi chỉ vậy thôi. Vậy mình sẽ để ngâm cho thấm gia vị vô. Rồi bây giờ mình sẽ sạn chảo lên mình chiên thôi. Sẽ cho dầu vô. Trước tiên mình sẽ lấy một cái đùi gà, mình nhúng vô cái này. Nhúng vô. Xong bắt đầu mình sẽ làm qua bột chiên giò. Tùy theo bạn muốn ăn lớp bột mỏng hay giòn hay nhiều mình đăng. Xong bắt đầu mình sẽ nhúng lại bên đây. Vậy. Xong tiếp tục mình sẽ lăn lại bên đây tiếp. Xong mình sẽ nhúng vô đây tiếp. Rồi mình sẽ nhúng bột chiên xù. Rồi như vậy là xong. Hấp dẫn quá. Bây giờ mình sẽ cho vô chảo mình chiên. Tiếp tục mình sẽ làm tiếp tục. Đây, vô đây luôn. Wow, đúng tài quá. Rồi bây giờ mình sẽ chảo qua cái luôn. Như vậy mới hấp dẫn nè. Chưa, để tí nữa. Hoàn hảo quá. Thơm quá thơm. Mà bữa nay mình ăn với cái này á là chấm chung với tương ớt. Đã. Đây nè, cái đùi nè, chín hết rồi. Này ra cho em nha. Để đi anh em. Bây giờ thưởng thức thôi. Em cái này nha. Cái nào cũng được hết á, cái nào nó cũng chín hết rồi. Mời cả nhà ăn đùi gà nha. Mời cả nhà luôn nha. Cắn thử à. Đúng không? Đúng. Nóng hả? Vừa ăn, chấm này vừa ăn. Đầu tới anh thử à. Cái này giống tôm siêu thị quá không? Ai làm vậy? Ai làm vậy? Cậu ba chứ ai? Giống tôm siêu thị luôn vậy hả? Đã. Ngon. Xong nó cứng hết rồi. Có điều mới chiên xong còn hơi nóng.
Thôi chín hết luôn. Nãy mình không chấm nước ớt tao. Nóng quá. Nóng. Mà thịt gà mềm. Cái lớp ngoài nó giòn. Mềm là em biết sao không? Ướp sữa, ngâm với sữa. Ngon béo béo. Đó. Lâu rồi, không mới ăn loại. Đùi này đùi gà khổng lồ luôn anh ơi. Bự quá bự. Với cái lượng bột nãy anh tép á, nó vừa đủ, không có nhiều cũng không ít. Không có ngán luôn. Thôi được rồi, khen hồi cậu ba trời ơi, lỗ mũi bự chà bá luôn á. Cắn còn khói hơn nguyên nút. Wow. Nóng mà mới lại hết đùi rồi. Vô tủ rồi, vô tủ ảnh nữa rồi. Ngon hơn ngoài không? Ngon hơn ngoài cái gì? Ngoài á. Đây là của anh Phim nè. Nãy giờ em thấy hai anh ăn em thèm quá, giờ vô ăn ké. Rồi cho cái này luôn. Cảm ơn anh. Giờ cho mình xịt thẳng cái này mình cắn luôn đi. Sao cũng được hết đó. Wow, mấy cái đùi nó bự. Wow, cái này mới to đùng luôn nè. Đùi này đẹp nè. Cái đùi này chà bá mà. Mời các bạn nha. Quá lên. Bớt cũng được. Không biết giòn hôn là nghe miệng nhai là hiểu rồi đó. Ồ, gạo luôn. Chưa gắn cái thịt luôn. Thịt bánh mì. Vừa này bự mà trong mới chín luôn. Trứng. Ăn 2 cái lượn. Nữa nghe không? Bự quá bự. Cái đùi gấp 2 hoặc gấp 3 cái đùi nhỏ. Đùi bự. Ăn vậy mới sướng. Chắc mấy lần gà đùi mà con gà đất đó. Gà mình nuôi á. Ăn lên. Ngon rồi, đã miệng ghê luôn. Ướp gia vị cũng vừa ăn nữa. Ré gà bánh chuối hay gì vậy? Bánh chuối chiên. Thịt mềm. Ăn cái đùi này no luôn. Ngon. Đùi bị bá. Y như làm này y như trong siêu thị không? Này hơn siêu thị luôn, siêu thị làm giống vậy. Cái này bự không, siêu thị ngon hơn. Nó mở tiệm bán rồi em.
Em đi giao anh cứ nấu em đi giao. Ai nói mình ăn. Ôi ôi vậy mà không rớt luôn. Ừ. Tương ớt các bạn, trong miếng đi. Giờ là xịt lên đây luôn. Ồ, vậy à, cắn luôn à. Đó. Nghe con cái. Còn cái hả? Thôi, mình ăn. Để cho mọi người. Quá đã. Quá đã. Làm món này ngon. Ngon. Quá đã luôn rồi. Nó cũng còn nóng ghê không? Thật cái nóng. Quá đã, em ăn trước à. Cả nhà xem video mà nếu mà thấy hay á, đừng tiếc gì một like, một chia sẻ cho mấy anh em mình nha. Tới đây chắc mấy anh em mình cũng kết thúc video từ đây. Rồi hẹn gặp cả nhà ở video tiếp theo. Cái đùi này lát cho anh em. Chào tạm biệt cả nhà nha, và đừng quên chia sẻ